សួរលោកគ្រូក៏ដូចជាសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកបង្ហាញអំពីការ install ទៅលើ server Nginx ឬក៏ install ទៅលើ Nginx ចឹងហើយក្នុងការធ្វើនេះដែរដែលខ្ញុំទាំងអស់ខ្ញុំមាន5 step ដែលជាដំបូងខ្ញុំ install ទៅលើ Nginx ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ enable លើវាដើម្បីបើកឲ្យប្រើប្រាស់បន្ទាប់មកយើងធ្វើការ check ដែលខ្ញុំទាំងអស់មាន5 step ដូចខ្ញុំនិយាយហ្នឹងចឹង step ទី1យើង install step ទី2យើងបើកឲ្យប្រើបាន step ទី3យើងធ្វើការ check និង step ទី4គឺយើង upload HTML file មួយដែលយើងទៅ hosting ចឹងហើយនិង step ទី5បន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ upload មកយើងធ្វើការ reload ដើម្បីឲ្យវាដំណើរការចឹងហើយក្នុងវិធីទី1ខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីការ install ទៅលើ Nginx ចឹងហើយចឹងក្នុងការ install ហ្នឹងខ្ញុំធ្វើការ run លើ Gitbash ដែលយើងប្រើជាមួយនឹង AWS នេះខ្ញុំ login ហើយខ្ញុំlogin ចឹងខ្ញុំធ្វើការ remote ទៅកាន់ប្រើទៅលើ Gitbash ហ្នឹងដែល comment ទី1ដែល step ទី1យើងធ្វើការ install ទៅលើ Nginx ហ្នឹងហើយចឹងធ្វើការអ្វី comment តាមខ្ញុំមកគឺ sudo apt install Nginx ហើយ /y ដោយសារតែខ្ញុំធ្លាប់ install ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចាំយូរឲ្យវាមក plate បានដោយសារតែខ្ញុំធ្លាប់ install ហើយអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីធ្វើការ step ទី1ហើយយើងធ្វើការ enable ដើម្បីប្រើប្រាស់វាដែលក្នុង comment ដែលយើង enable ប្រើប្រាស់វាគឺ sudo c systemctl មានថា system control system ctl enable លើ Nginx ហ្នឹងមក enable សេខុសអស់នេះ enable Nginx នេះយើងធ្វើការ enable ដើម្បីយើង access ទៅលើវាបានលើ server ហ្នឹងគឺ server ដើម្បីយើងប្រើប្រាស់ស្រួលហ្នឹងហើយបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការNginx ហ្នឹងយើងធ្វើ install ហើយយើងធ្វើការ check status Nginx ថាយើង enable បាននៅយើងប្រើបាននៅអីចឹងណាចឹងគឺ comment គឺ sudo systemctl ctl status រៀង slow តិចអ្នកនរគ្នាstatus Nginx វានឹងធ្វើការ active មានថាយើងបើកហើយអញ្ចឹងវានឹងចេញពាក្យ active ពណ៌បៃតង active កំពុងតែ running ហើយនឹង enable លើនេះគឺមានថាយើងប្រើប្រាស់បានហើយបន្ទាប់មកយើង control C មកវិញបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ upload file ឬក៏ hosting ដែលក្នុងនោះខ្ញុំមាន comment មួយដែលគឺ sudo chmod 77 slash ទៅកាន់ var ដែលមានថា77ហ្នឹង73ដងហ្នឹងគឺទាំង owner ឬក៏អ្នកក៏បានដែរដែលយើងមានសិទ្ធទៅលើ access ឬក៏ write file ឬក៏ delete file អីទៅលើ folder var/ww ឬក៏ /html folder ហ្នឹងដែលមានសិទ្ធwrite ឬក៏ read ចឹងទៅខ្ញុំវាយមកគឺ var/ww/html នឹងឲ្យបន្ទាប់មកពីយើងធ្វើការ permission ដែលដាក់សិទ្ធឲ្យ owner ឬក៏អ្នកផ្សេងចូលបានគឺ read write និងread write ឬក៏នឹងឲ្យ read write វាមាន7 read write ឬ owner អាច access ទៅលើវាបានឬក៏ loop ឬក៏ add អញ្ចឹងថែមបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ permission ហើយយើងធ្វើការចូលទៅក្នុង cd var ហ្នឹងមកដើម្បីចូលទៅក្នុង folder ហ្នឹង /var ww /html/ នឹងឲ្យបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការចូលទៅកាន់ folder ហ្នឹងហើយ
dương thứ ca upload vô file để dương chọn upload nó rồi có hosting nó tự đặt trong file Sierra nè trong file ní đại nhung remote ấy hay rồi rồi chân nhung thứ ca cho từ can folder để dương cho mình năng máu đại dương check li check trong nó cứ miền ấy class đại nó trong folder nó cứ s.x đại miền p file cứ index html index dot an trên x nó hay mua dẫn cho mới nhóm check từ nhóm mới check mới từ lưu file sẽ ra nhóm miền trang manage nhưng từ 4 cho folder template via miền file sẽ ra ấn nè mau ấy cứ dương từ 4 cứ file và nó rồi mình cho từ căn ww nó hay html nè mình file này nhóm phép môn nó cứ nó không nghiệp ní chẳng là nhóm thư ca copy file mỗi đầm bay hosting ta chọn đăng thời bị đai ở chẳng nhóm thư ca điệp trong html mà nhóm copy cho cái ní đại nhóm điệp trong hai giấy chẳng nhóm thư ca hồ trái từ can để html để nhóm trong hosting nó cứ ní file mới đi nhóm copy đã cho không đi máu viên thư ca tiên để lại mau ấy template ở cái này ní mau ấy nè đang ấy nhóm thư ca check từ lơ nghiệp nhóm tha trong đơn tha video art cứ ls độ lx cứ mau ấy cứ portfolio ní hay nhóm thư ca thư độ độ x mới ní mới tiết cứ mau ấy dùng đầm base room mới cứ portfolio em ní cứ html thư ca hosting lơ vì chẳng là biết step đại thư ca nó cứ bài nắng hay bật to bị dùng thư ca tiền đã hái bật to bị thưa hai ấy chân nhung thư ca copy IP bao nhung cứ chọn đăng thảo vi đầm nào ca vi hosting ban chụp chơi át chân nhung thư ca bao tờ lơ stand nhung tờ họ IP bao nhung cứ IP4 đi cứ IP4 nhung chọn đăng thảo vi dân hosting nhung chụp chơi át chân thư ca bảo tờ lơ browser máu top mốc thư ca local cái lại ní cứ admin e này ở này cứ đã phân năng máu cứ web trong đăng website bên nhóm đài vì chọn cho mùi à cha chấn anh đi cha bao nhiêu hosting chân ở việt đài ấy năng đi xa tại đi slash từ bỏ cha bao nhóm cứ static learning chân nhóm slash từ can họ từ can bo đi bao nhiêu muốn năng cứ template cứ photo ní nhung copy link máu hay nhung pass cho ra mấy trong đăng thảo việt đài art disconnect từ tại vì control C mà nhung slash họ với nè trong đăng thảo việt đài art chẳng ní cứ chỉ HTML file bao nhiêu mối đại nhung thư ca hosting từ lư file xì ra chẳng project bao nhiêu cứ thư ca deploy chốt chay ní cứ file đại nhung file port leo bao nhiêu nắng thư ca deploy via ban chốt chay ấy hay ca deploy bao nhiêu miền tập pon năng thế hay đại nhung trong prap môi tiết cứ bây giờ pra dân hái pi để dân chụp pra dân thử bật instant ní từ lư AWS đã bây giờ mọi việc cắt lôi dân tự nhung chọn vậy tha AWS ní pi dân pra thu ca hosting với viên đừng cắt lôi bao dân được không nắng bởi dân chụp pra dân cua tại bật từ đã bây copy có mọi offload nó không AWS bao dân nữa chẳng ấy bật to pi dân thu ca lỡ nhung li sạch mấy trong đăng thà cầm oi ní thời ca li sạch mấy máu pi to pi ca li nâng ban chốt chơi dạ ls
ls ដក x នេះធ្វើការ list នឹងបានជោគជ័យយើងធ្វើការhosting ទៅលើ HTML នឹងបានជោគជ័យអីបន្ទាប់មកគឺ step ចុងក្រោយគឺ reload ដើម្បីឲ្យកុំឲ្យវានេះឲ្យវា reload ដើម្បី get new គឺខ្ញុំបើ comment ហ្មងទៅដូចយើងធ្វើអីមួយហើយយើង restart ដើម្បីវា smooth ជាងមុនអញ្ចឹងទៅកុំឲ្យវាជាប់អាចាស់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងធ្វើការ sudo អញ្ចឹងមកហើយ system system ខ្ញុំធ្វើការចេញសិនមកកុំនៅក្នុង folder ហ្នឹងធ្វើការចេញអស់សិនមកហើយខ្ញុំ sudo អញ្ចឹងមកគឺនេះខ្ញុំចេញអស់ហើយគឺ cd ប៉ុន្នេះមកវាចេញមកទាំងអស់ហើយអញ្ចឹងធ្វើការ sudo system ctl reload reload engine x គឺនឹងឲ្យបន្ទាប់ពីយើង reload ហើយអញ្ចឹងវីដេអូរបស់ខ្ញុំគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងដែរគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរគ្នាអំពីការ hosting HTML file មួយហើយទៅលើដែលខ្ញុំ use AWS ជាមួយនឹង file Fazera នេះដើម្បី hosting អញ្ចឹងទៅហើយអ្នកនរគ្នាបន្ទាប់ពីធ្វើការ hosting ហើយអ្នកដំបងនឹងជួបរឿងមួយគឺវាអត់ success លើការ hosting ហ្នឹងឯងខ្ញុំប្រាប់ពីវិធីមួយទៀតគឺយើងធ្វើការចូលទៅកាន់ security ហើយបន្ទាប់មកយើងចុចចូលទៅកាន់ security group នេះហើយយើង click លើនេះមកបន្ទាប់មកចុច edit inbound rule នេះដើម្បីយើង permission វាមួយដែលអ្នកដំបងចូលមកនឹង hosting ទៅវានឹង get error ដោយសារតែយើងអត់បានដូរកន្លែងនេះគឺចូលមកដំបូងគឺ SSA កន្លែងហ្នឹងយើងធ្វើការ change វាទៅ all TCP ដើម្បីធ្វើការ hosting ទៅបានវាជោគជ័យហើយហ្នឹងហើយវីដេអូខ្ញុំគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងខ្ញុំនៅបញ្ជាក់តែដដែលអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ hosting ហើយធ្វើការប្រើ AWS ហើយយើងនឹងធ្វើការបិទទៅលើ AWS នឹងដែរកុំឲ្យវាកាត់លុយយើងចឹងទៅអញ្ចឹងក៏វីដេអូខ្ញុំក៏ប៉ុណ្្នឹងទេក៏សូមអរគុណសម្រាប់ការមើលរហូតដល់ចប់
Thank you.